Nó chửi bây giờ kể cả nó chửi cũng được, nó không đánh là tốt rồi. Nó chửi. Còn cứ phải vậy. Có, các bà thôi các bà không quay nữa thì thôi, các bà không chơi nữa thì các bà đi về, các bà chuẩn bị đi mà đi ăn cỗ. Đi gọi cho tiếng nha. Đi ăn cỗ. Cứ rồi ra 5 rưỡi thằng này đi. Đi sớm sớm thì cũng được. Nó về nó tắm. Đây đi sớm sớm đi lên cái ăn luôn. Nên chơi tí nó đã chết cả. Không đi xe nọ đi xe kia với chúng nó. Không đi xe tới đây, đi xe đạp cũng được, có gì. Đi xe đạp cũng được. Không, nó có từ đây đến đấy thì chúng nó có đi trước. Đi bà cháu sang cùng đi cùng nên ngồi cùng với nhau. Nên thì tất nhiên nó phải chờ mà không từ đây đến đây nay bà cũng được mở. Nay bà cũng được mà không ấy đâu, không sợ gì đâu. Đi xe máy thì bà cháu ngồi. Không sợ gì đâu. Có điều kiện đi xe đạp nó có gì. Tôi tính tôi đi đâu ăn các cháu tôi được ngủ đây vậy. Cũng là tấn nào tôi tính tôi cứ hay vậy. Thôi bà đi tí vậy. Đấy. Cái này con đang là ngại không có đi. Cái kiểu là thằng bảo bà nếu người đi này đi thì mới đi đấy. Nếu tôi mình không đủ quả nó thì nó cũng đi. Tôi đủ cho bà cháu đi với nhau. Còn bà kia qua tôi cắt được cái nối tới bà rồi đấy. Chả biết có đi không, đi thôi. Thấy cho cháu cho nó bằng ý rồi, cho nó ăn đi, xong rồi là khóa cửa, khóa cổng vào để nó chơi trong nhà. Để chị em nó chơi với nhau có cái gì rồi bạn ơi, đây nó còn bé nó không biết gì, nó nghịch ngợm gì, xong rồi thợ ao chuông là còn cái đầm chưa đã trời nóng rồi, nó còn ra mà nó nghịch ngợm nó mát phải không, trời giờ rét rồi, ăn rồi thì chị em vào trong buồng nằm quay là ngủ nghe đi phải không, mai thì dùng nóng đi ăn. Mai chắc là chút đám xong chả xong này chưa rồi. Mai là cái tròn mà chúng tôi đây là đi giúp là đi ăn hết bên kia. Mai Cô ăn hả? Cô ăn quên. Tới đây thì cũng điền vậy đất đầu. Cứ nhiều tiền ngon đấy. Đặt thì mình cứ phải nhiều tiền mà cả nó thì ít được tiền ngon. thì lấy Ít tiền rồi ngon ở đâu ra? Kể cả thằng Niêm Gồ cũng vậy. Cứ ít tiền đâu nào. Tôi nói thật với chị chứ nhiều người cái nồi ít tiền rồi hít nồi thư. Cứ phải ví dụ tôi ăn 600 bà thì ăn 600 thế nào? Con bà ăn 500 thì ní đâu nó to. Thì cứ đặt ít tiền rồi ngon ở đâu ra, nói vậy đứa nào nó đông khóc ăn gạo đứa nào không, chứ đặt nhiều tiền. Bây giờ thịt thả này đắt đi phải không? Rau cỏ nó thì rẻ phần nào thôi. Bây giờ cái nằm ma cứ phải tầm sờ rưỡi trăm người, 150 đổ đi đấy. Chứ gần người nói trăm với hơn trăm là không phải những cái nó đông quá. Tới 6 ngày 6 cái xoa thì vào đóng thả được nhé. Xoa nằm ở nhà còn đóng cửa, bà Tả vào ngày hôm qua xuống 2 lần mà vẫn không vào. Bây giờ nó khóa cửa hết. Nó sợ là nói rồi là phải kiêng cái nói này. Kiêng đây, không đấy là trưa hôm qua mà nặc bà chưa chết mà nhà nào cũng đã kiêng